Kính thưa quý vị và các bạn, hôm nay Thanh Long 47 xin đăng video cảnh đẹp Vịnh Nha Trang, Hòn Chồng. Truyền thuyết là về Hòn Chồng, Nha Trang. Hòn Chồng là trong một những điểm đến tham quan du lịch khá hấp dẫn của thành phố Nha Trang, Khánh Hòa. Bất cứ du khách nào đến đây đều rất hứng thú khi nghe những câu chuyện chung quanh về quần thể đá Hòn Chồng, Nha Trang, Khánh Hòa. Truyền thuyết về Hòn Chồng, Nha Trang, điều kỳ lạ hấp dẫn du khách là những tảng đá lớn nằm chồng chất lên nhau bao đời nay, nhưng sóng biển và mưa gió không thể nào xô ngã được. Nằm nhô ra biển không gian của du khách. Biển Nha Trang đẹp mê hồn, Hòn Chồng gần như tách biệt với không gian nhộn nhịp của phố phường. Ngoài ra, mới đây cũng là một trong những điểm ngắm cảnh thành phố đẹp nhất. Khu vực Hòn Chồng khá yên tĩnh, nơi đây phong cảnh hữu tình với núi, biển, bờ nằm sát bên nhau. Đến Hòn Chồng, bạn có thể ngồi trên mỏm đá, buông câu hoặc đi di chuyển vài chục mét vào phía bờ biển, tắm trên bãi cát mịn màng, thôi thổi với những biển xanh trong và hiền hòa ngồi khơi. Các hòn chồng, hòn đảo bao quanh nhô bao bọc làm giảm tốc độ gió và ảnh hưởng đến mưa bão. Vì vậy, biển Vịnh Nha Trang là danh thắng Hòn Chồng, được xem là một trong những vịnh đẹp và an toàn. Có nhiều câu chuyện dân gian thú vị chung quanh sự tích Hòn Chồng. Lạ nhất là trên khối đá lớn nằm trên mỏm đá, nhất là Hòn Chồng, có in dấu tay người khổng lồ ẩn sâu trên đá, đủ cả lòng bàn tay và năm ngón tay, như không thể mới tạo sơn, đã chưa kịp đông cứng lại của có một bàn tay khổng lồ nào đó vịn vào để lại dấu vết trên ngày hôm nay. Liên quan đến Hòn Chồng và mỏm đá này, người dân miền biển truyền miệng nhau câu chuyện về ông khổng lồ đã từng đặt chân đến đây để đắp núi nên Vịnh Nha Trang trong ngày hôm nay. Một hôm, khi ông khổng lồ đã ngồi câu cá, có một con cá to cắn câu lôi đi. Ông phải kéo lại, tay cầm cần câu, tay tì vào vách đá, lấy đà khiến bàn tay ấn vào vết đá để lại dấu vết như ngày hôm nay. Theo một truyền thuyết khác, xưa có một tiên nữ đang tắm, chàng trai dùng lại say sưa ngắm và vô tình trượt chân ngã. Chàng vội bám tay vào núi, trên sườn núi sụp đổ, đá văng xuống để lại vết bàn tay trên mỏm đá. Lại có một thêm truyền thuyết khác nói về Hòn Chồng xưa kia. Nơi đây vốn còn những vách đá cao và dựng đứng. Một ngày nọ, có một chiếc thuyền của một đôi vợ chồng trẻ bị sóng cuốn, gió lớn đánh trôi dạt vào cửa biển này. Sóng xô thuyền đụng vào đá vỡ tung, sóng lớn cuộn lại của người vợ. Người chồng vội lao ra kéo người vợ vào, nhưng sóng càng lúc càng mạnh. Người chồng một tay dìu vợ, một tay bám vào vách đá, đổ ào xuống biển và nhấn chìm đôi vợ chồng trẻ bất hạnh. Họ chết đi. Những dấu tích bàn tay của người chồng còn hằn sâu trong đá và giữ mãi đến thời gian hôm nay. Đã có nhiều công ty du lịch tổ chức các trò chơi tập thể gắn với bãi đá, ngọn đồi và bãi biển nơi đây, tạo nên sự hứng thú do du khách cũng như người yêu thiên nhiên đến đây để ngắm cảnh. Kính thưa quý vị và các bạn, kênh YouTube Thanh Long 47 xin làm video cảnh đẹp Vịnh Nha Trang, Hòn Chồng. Xin các bạn một đăng ký, rung chuông và ủng hộ kênh YouTube để chúng ta còn ngắm những cảnh đẹp chung quanh Việt Nam yêu mến của chúng ta, cảnh đẹp Hòn Chồng, Vịnh Nha Trang. Xin các bạn một lần nữa đăng ký, ủng hộ kênh YouTube Thanh Long 47
Chúc các bạn sức khỏe, thành công, hạnh phúc. Xin chân thành đa tạ và cảm ơn. Thanh Long 47 xin thân mến chào các bạn, chúc sức khỏe và thành công. Xin đa tạ và cảm ơn.